Anh yêu em mà không kể thì để nào mà tả được luôn đấy. Đừng bao giờ cười chứ nỗi đau của tao. Còn tao đã yêu Hương rất là lâu rồi. Hương ạ, anh biết em thương anh nhiều, nhưng anh không biết gì. Anh yêu em nhiều lắm. Anh rất yêu em. Anh có thể nói cho hàng nghìn hàng vạn người biết là anh yêu em. Tất cả trái tim anh dành trọn cho em. Kể cả hôm nay anh mổ tim anh trước cửa hàng của em. Em tin không Hương? Ai đâu chứ. Anh mà yêu Hương thật. Tất cả mọi thứ bình thường à? Anh yêu Hương. Ai đi này, mai tao dài cái biển đây luôn. Tao đi mai á. Người yêu tao đấy. Tao tự hào mọi người đây là người yêu của tao. Tất cả mọi người đều biết đây là người yêu của tao. Wow. Anh yêu là anh yêu bằng cả trái tim. Còn Hương này. Chưa là Hương đúng này. Hương này. Tất cả nhá. Mọi thứ nhá. Làm hơn gió. Còn người yêu cũ của em đối xử với em như nào anh không cần biết. Bị bạn mình tưởng luôn. Mất kể đi. Chúng nói thôi anh làm trò cười. Anh không bao giờ. Anh chấp. Hương hiểu yêu anh không? Rồi nói anh đi. Anh bà mình kiểu thế nào phải phá nào nhá. Thật đấy. Anh ơi yêu tôi. Anh yêu Hương lắm. Kể cả Hương này có đánh có thát, anh có chửi anh ở đây luôn. Mày say làm nói. Còn Hương có quay mặt với anh thì quá là điều bình thường luôn. Thành anh hứng chịu nhiều rồi. Tình yêu của anh dành cho ai chỉ một. Từ bé đến giờ anh chỉ yêu mình Hương. Nhá, áo vào xanh chứng kiến cho anh. Anh yêu Hương đến tận hơi thở cuối cùng. Làng của anh đấy. Sau này anh với Hương cũng là một cái cửa hàng còn như này còn to hơn cơ. To nhiều lắm. Thật đấy. Bây giờ chả ai tin tưởng anh cả. Bây giờ chỉ có Hương thôi. Hương tin tưởng anh một cách nào thôi. Hương mà tin tưởng anh nhá. Hôm nay say như thế nào? Say rồi. Em say làm gì? Anh không hiểu. 2-3 chai vodka ca một mình anh. Áo xanh là áo vàng. Ra ngoài đi. Mày tắt máy đi. Mặt quá thích tiếp. Mày làm cho cái Hương mày lôi tao vào. Hương mà chọn đùa. Có mày em kiểu bố mà ném cả cái dép son vào mặt mày nhá.